dịch cá bio trong 5 lít thì tưới được cho bao nhiêu cây? Rất nhiều nhà vườn đã có gửi đến thắc mắc đến phân bón Ma Tốt rằng đối với một can 5 lít như thế này thì sẽ tưới được cho bao nhiêu cây. Với 1 lít dịch cá bio trong này, tưới gốc thì bà con có thể pha từ 300 đến 400 lít nước. Còn đối với phân qua lá thì bà con có thể pha từ 400 đến 600 lít nước, là tương đương với lại là 150 đến 200 cây sầu riêng mà khoảng 2 năm. Vậy thì với một can 5 lít thì bà con tưới được bao khoảng bao nhiêu cây ạ? Khoảng hơn 1.000 cây. Dạ, bà con có thấy tiết kiệm chi phí và tiện lợi cho mình chưa ạ? Cây từ 2 đến 4 năm tuổi thì bà con có thể tưới khoảng 100 đến 150 gốc. Đối với cây từ 5 đến 7 tuổi thì bà con có thể tưới khoảng 60 đến 80 gốc. Do đó mà bà con có thể nhân lên theo cái số mà hồi nãy phân bón Ma Tốt vừa đưa ra cho bà con để có thể cân đối liều lượng tưới dịch cá bio trong phù hợp với vườn của mình. Đối với cái can dịch cá bio trong 5 lít này thì khi đến với các hệ thống đại lý phân phối của phân bón Ma Tốt thì bà con có thể dễ dàng trải nghiệm thử cái sản phẩm dịch cá bio trong 5 lít này. Cái sản phẩm này được sản xuất trực tiếp tại Thái Lan. Sản phẩm này được làm từ cá biển, bổ sung thêm rong biển hữu cơ cũng như là amino acid, giúp cứng cây xanh dày lá. Do đó bà con có thể an tâm sử dụng sản phẩm này. Và sản phẩm này cũng được tiệt trùng bằng công nghệ UHT luôn. Và đặc biệt đối với can 5 lít này, đó là bà con có thể trải nghiệm được cái chất sản phẩm bên trong như thế nào. Bà con có thể thấy là khi mà mình lắc lên lắc xuống như thế này thì không hề có những cái cặn, những cái cô đọng ở dưới đáy chai. Tại vì chất sản phẩm ở bên trong là dạng gel nanochilat với các dạng nano siêu nhỏ, nó tan nhanh và do đó giúp cho cái dưỡng chất nó thấm sâu, thẩm thấu nhanh, hấp thụ nhanh trong vòng 72 giờ. Cho nên khi phun tưới là rất là cây của mình hấp thụ rất là dễ dàng. Và ở trên cái thành chai này thì cái thành can này thì bà con cũng có thể thấy ở đây có sẵn những cái định mức cho mình từ 1 lít đến 5 lít. Do đó mà khi mà sử dụng dịch cá bio trong 5 lít này thì bà con không cần phải đong đo hoặc là cân, dùng những cái cân mà bà con có thể tiện lợi nhìn bằng mắt thường là mình cũng thấy được cái chất sản phẩm mình đang ở vạch mức nào luôn. Thật tiện lợi cho mình đúng không bà con? Sản phẩm của mình là ngay đúng 5 lít, là không có thể hao hụt một miếng nào của mình nha bà con. Dạ đây, đúng 5 lít luôn. Nếu bà con không tin thì mình có thể đến ngay đại lý phân phối các dòng sản phẩm của Ba Tốt thì mình có thể xem thử là có đúng như là phân bón Ba Tốt nói không nha. Cái can này được làm một cái nhựa trong suốt và rất là cao cấp cho nên sẽ không sợ bị xì, bị phù. Chỉ cần đẩy nhẹ như thế này là bà con có thể thấy được không ạ? Tại vì cái nhựa nó trong suốt cho nên là khi mà mình chỉ cần đẩy nhẹ cái như thế này thôi là cái chất của sản phẩm bà con sẽ được thấy rõ ràng. Rất là sánh mịn nha bà con, không hề có một đống cặn hay là cô đọng ở dưới đáy chai. Thường thì những cái sản phẩm nó sẽ bị lắng cặn á, nhưng mà đối với dịch cá bio trong thì không có, tại vì gel sánh mịn hoàn toàn. Ngoài can 5 lít và can 10 lít ở đây, dịch cá bio trong này còn rất nhiều dung tích khác để phù hợp với nhiều nhu cầu của nhà vườn. Vậy nhà vườn mình đã đến giai đoạn nào rồi? Hãy để lại thông tin dưới bình luận để phân bón Ba Tốt hỗ trợ cho bà con nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Có mua một can 10 lít dịch cá bio trơn, cũng mua để với xong đang nó phục hồi cái cơi cho nó mạnh ra nè, để cây nào mình làm bông thì mình làm bông á, nó có cái mùi của cá, nó không có hôi tanh. Coi trên mạng đồ họ cũng nói cái đạp cá đồ xài thì tốt lắm, mà nó cũng không có, hơi thơm chứ nó có đâu có tanh hôi gì đâu, mà nó mau tan, rất là mau tan. Anh thấy anh pha cái thằng bio trong này với cái thằng 3 số 18 là nó lãng ra chứ nó không có bị chết tuổi. Cái can dịch cá bio trong này á, cái này là thấy tan hoàn toàn, thấm xuống đất liền luôn anh. Cái dịch cá này là tôi pha chung với Tano 02, tan hoàn toàn, rất là tốt. Tưới là coi như được 4-5 lần rồi đó. Thì đó, lá nè, giờ nó xanh là dày mà, hôm nay là lá đẹp lắm rồi đó.